Lại không điểm nữa hả Nobita? Chán quá Doraemon à. Tớ phải làm sao đây? Cậu nên dừng diễn kịch lại đi. Hả? Cậu nói gì vậy? Ý tớ là cậu nên ngừng việc giả vờ là một đứa học dốt đi. Cậu nói vậy là sao? Tớ đã nghi ngờ từ lâu rồi. Không thể có chuyện lúc nào cũng không điểm như cậu được. Bài này có 40 câu trắc nghiệm, mỗi câu 4 đáp án theo xác suất thống kê. Nếu cậu chọn bừa, khả năng cậu đúng ít nhất cũng phải được 9 tới 10 câu, tức là ít nhất cũng được hơn 2 điểm. Vậy mà cậu tạo ra được một kết quả gần như không thể xảy ra, là làm sai hết cả 40 câu. Thì tớ là ngoại lệ của xác suất. Xui một lần, 2 lần, chứ không ai xui cả ngàn lần được. Cậu có biết xác suất để khoanh sai toàn bộ 40 câu này là 3/4 lũy thừa 40, tức là khoảng 0.001%, là 1/1000 đó Nobita. Nhưng điều phi lý nhất là sự lặp lại. Cậu lặp lại được kết quả gần như bất khả thi này hàng ngàn lần. Một quá trình ngẫu nhiên thì luôn tạo ra nhiễu, và kết quả sẽ phân tán quanh giá trị trung bình. Vì cậu tạo ra một kết quả không điểm tuyệt đối một cách nhất quán không phải là sự ngẫu nhiên. Đó là một hành động có trật tự. Để đạt được sự sai tuyệt đối, cậu phải biết đâu là sự đúng tuyệt đối. Chỉ có người nắm rõ đáp án chính xác mới có thể né tránh nó một cách hoàn hảo như vậy. Cuối cùng cũng bị cậu phát hiện rồi, Doraemon à. Tớ biết từ lâu rồi. Các khả năng thiện xạ của cậu là bằng chứng cho một khả năng tính toán tuyệt vời. Còn nhớ cái lần cậu nhờ tớ giữ hộ tiền tiết kiệm không? Cả ba cái ống giữ tiền nó đều đòi hỏi rất nhiều tư duy logic và tính toán mới có thể mở được. Vậy mà đều thua cậu hết. Rồi bao nhiêu lần cậu thể hiện tố chất xử lý tình huống khi cả đám chúng ta đi chu du nữa. Đầu óc cậu không hề là đầu óc bình thường của một đứa trẻ lớp 3. Tại sao cậu phải giả vờ như vậy hả Nobita? Doraemon, cậu đến từ tương lai. Cậu không hiểu được đâu. Cậu không hiểu được áp lực của một đứa trẻ châu Á thế kỷ 21 đâu. Áp lực gì chứ? Bị điểm không? Bị thầy chê, mẹ mắng, bạn cười chê còn áp lực hơn chứ. Sai. Điểm không là bức tường thành an toàn nhất. Cậu thử nghĩ xem, nếu hôm nay tớ được 6 điểm, mẹ tớ sẽ làm gì? Sẽ khen cậu. Lại sai. Mẹ sẽ nói cố gắng thêm chút nữa là được 7 điểm rồi. Rồi nếu tớ được 7 điểm, mẹ sẽ muốn 8 điểm. Được 8 điểm, mẹ sẽ đăng ký cho đi học thêm để lấy 9 điểm. Được 9 điểm, mẹ sẽ cắt giờ xem tivi để ôn bài lấy 10 điểm. Và khi được 10 điểm thì ba mẹ hài lòng. Cậu không phải muốn làm gì cũng được sao? Không. Khi đó sẽ lại là một cột mốc mới mà ba mẹ muốn hướng tới, là ra khỏi trường, thi giải phường, hướng tới giải xã, ôm cả giải quốc gia. Một cuộc đua mãi không có điểm dừng. Rồi cuộc đời tớ cũng chấm hết. Không ngủ trưa, không chơi bóng chày, không đi phiêu lưu khám phá như đó giờ. Tuổi thơ của tớ sẽ bị gói gọn trong 2 chữ: học thêm. Nhưng cậu không hiểu tâm lý của các bậc phụ huynh châu Á. Sự ganh đua, coi trọng thành tích đã ăn sâu vào tiềm thức của họ từ lúc họ còn nhỏ rồi. Dù nỗ lực đến cỡ nào mà chỉ được có 9 điểm thì nó vẫn thua điểm 10. Họ thích điểm phải là điểm A chứ không phải điểm B. Nhiều lúc tớ còn nghĩ bố mẹ châu Á nếu được á thì họ sẽ muốn đổi nơi mình sống là châu nhất, chứ châu Á thì vẫn là hạng 2 thôi. Vậy là cậu cố ý thi điểm kém để bố mẹ thoải mái với mình hơn à? Đúng. Cậu nghĩ xem, bố mẹ sẽ lo lắng khi con mình từ điểm 10 tụt xuống điểm 8, nhưng họ sẽ thở phào nhẹ nhõm khi nó từ 0 điểm lên 1 điểm. Thế thì tội gì cố điểm cao cho cực khổ. Thôi được rồi, lý luận của cậu tạm chấp nhận. Nhưng còn Suka thì sao? Cậu không muốn gây ấn tượng tốt với cậu ấy à? Đê khi luôn đứng đầu lớp đấy. Doraemon, đây chính là thứ mà robot mãi không qua được con người. Tâm lý phụ nữ là một vũ trụ đan xen giữa logic và phi logic, giữa cảm xúc và lý trí. Mọi thứ đều chằng chịt và phức tạp. Cậu có thể tính toán quỹ đạo của một hành tinh, nhưng cậu sẽ không bao giờ giải mã được vũ trụ trong tâm trí của một cô gái. Cũng đúng. Với lại tớ được lập trình là một robot chăm trẻ mà. Suka là một cô gái tốt bụng. Cậu ấy có đức tính rõ nét nhất của một người phụ nữ. Thứ đã nằm sẵn từ trong gen của phụ nữ, đó là sự đa cảm, dễ mũi lòng, có tình xót thương cho kẻ yếu và luôn luôn muốn chăm sóc người khác. Đê khi là hình mẫu hoàn hảo, một đỉnh cao trí tuệ. Cậu ấy tạo ra sự ngưỡng mộ, nhưng sự ngưỡng mộ luôn đi kèm với khoảng cách. Suka nhìn Đê khi như người ta nhìn một ngôi sao sáng trên trời, đẹp đẽ nhưng xa vời. Bằng cách thể hiện sự yếu đuối và cần được giúp đỡ, tớ đã kích hoạt bản năng chăm sóc trong cậu ấy, một đặc tính tâm lý tiến hóa đã ăn sâu vào người phụ nữ. Ngoài ra, vì liên tục giúp đỡ tớ, nó đã tạo nên một cảm xúc bền chặt nơi Suka. Theo hiệu ứng tâm lý Ben Franklin, con người có xu hướng yêu quý người mà họ đã giúp đỡ. Sự đầu tư cảm xúc này tạo ra một sợi dây liên kết vô hình nhưng cực kỳ bền chặt, mạnh hơn cả sự ngưỡng mộ đơn thuần rất nhiều. Tớ còn luôn coi người bạn gái của mình là ưu tiên hàng đầu. Đó mới là thứ quyết định giúp tớ chiếm được trái tim của cậu ấy. Cậu không nhớ hả? Có bánh ăn là tớ gọi cô ấy. Mới đi triển lãm khủng long xong, người đầu tiên tớ rủ về nhà để kể lại cho nghe là cô ấy. Mọi điều tớ làm, từng thứ hạnh phúc tớ trải qua, người đầu tiên tớ muốn chia sẻ luôn là Suka. Suka First là chiến thuật nuôi dưỡng tình cảm, chiến thuật tất thắng của tớ để khi chơi cờ vua, còn tớ chơi cờ vây. Doraemon à, việc yếu đuối học dốt chỉ là thí trước vài quân cờ thôi. Tớ còn những quân cờ khác đã vây chặt trái tim của Suka rồi.
Nhưng không lẽ cậu cứ sống dưới lớp vỏ học dốt thế này mãi, rồi thi cấp 3, thi đại học, rồi đi làm thì sao? Không có làm sao cậu lo được cho gia đình? Cậu thật là lo xa Doraemon. Dĩ nhiên việc giả vờ điểm kém phải kết thúc vào một lúc nào đó chứ. Tớ đã dự tính hết rồi. Kỳ thi đại học sẽ là lúc tớ rũ bỏ lớp vỏ hiện tại để vào được trường tốt và lấy được tấm bằng giỏi. Nhưng tại sao phải đợi tới tận thi đại học? Sao không phải là từ cấp 3? Vì cấp 1 đến cấp 3 chỉ là giai đoạn nền tảng thôi Doraemon à. Việc học giỏi, điểm cao của giai đoạn này không quyết định được gì cho kết quả ở đại học, lại càng không quyết định được việc đi làm có hiệu quả hay không. Tớ muốn dành khoảng thời gian vô lo vô nghĩ này xây dựng một cơ sở tình cảm thật vững chắc nơi Suka, để cô ấy lúc nào cũng cảm nhận được tình cảm của tớ dành cho cô ấy. Khi cái thứ tình cảm ấy cứ lặp đi lặp lại, trở thành một thói quen, một tiềm thức sâu trong tâm trí của Suka, sẽ rất khó để cô ấy không nghĩ đến tớ bất kỳ lúc nào. Rồi khi tới thời điểm tớ bật chế độ nghiêm túc ha, tình cảm của Suka dành cho tớ sẽ được nâng cấp, sự thương hại lâu nay biến thành sự ngưỡng mộ tột cùng, sự lo lắng về một tương lai bấp bênh nhanh chóng trở thành một cam kết vững chắc bên người bạn trai tài giỏi. Đó chính là cam kết vững chắc nhất cho tương lai có Suka của tớ. Cậu đã nhìn xa được tới tận như thế ư Nobita? Tớ không thể tin nổi, một đứa trẻ mới học lớp 3 như cậu mà lại có góc nhìn của một người ít nhất là 30 tuổi. Thật ra là góc nhìn 60-70 tuổi mới đúng. Tớ nhìn ra được kết cục mọi thứ chính là nhờ cái lần tớ gặp được Nobita già đó. Có phải cái lần mà phiên bản già trở về mượn khăn thời gian của tớ để sống lại thời trẻ con không? Đúng vậy, cuộc gặp gỡ đó đã thay đổi góc nhìn của tớ hoàn toàn. Tớ đã vòi vĩnh cậu ấy kể tớ nghe về cuộc đời tương lai. Lúc đầu thì Nobita già rất là chần chừ, vì ông ấy sợ nếu tớ biết trước kết quả, tớ sẽ trở nên dễ dãi, coi thường mọi thứ, không nỗ lực cố gắng, để rồi tương lai có thể sẽ không xảy ra. Có phải cậu đang nói tới nghịch lý ông nội, hay cụ thể hơn là một vòng lặp nhân quả? Nếu biết trước tương lai, hành động của cậu ở hiện tại sẽ thay đổi, và tương lai đó có thể sẽ không bao giờ xảy ra. Chính xác, đúng là Doraemon. Đó cũng là điều mà Nobita già lo sợ. Ông ấy không cho tớ biết chi tiết, bởi vì việc đó sẽ phá vỡ cấu trúc không thời gian. Thay vào đó, ông ấy chỉ cho tớ thấy những điểm bất biến trên dòng thời gian, những kết quả gần như chắc chắn sẽ xảy ra nếu một số điều kiện tiên quyết được đáp ứng. Ông ấy có giải thích về nguyên lý tự nhất quán của Novikov. Cậu biết nói chứ Doraemon? Có phải đó là lý thuyết về việc bất kỳ hành động nào bạn làm khi trở về quá khứ đều đã là một phần của quá khứ ấy, bạn không bao giờ có thể thay đổi được lịch sử? Đúng vậy. Hay nói một cách dễ hiểu thì không ai có thể trở về quá khứ để tự giết ông nội của mình cả. Chắc chắn sẽ có chuyện gì đó xảy ra khiến chúng ta không giết được ông nội. Vì nếu mà giết được thì ta đâu có được sinh ra đâu mà đòi quay về quá khứ. Vì vậy, việc ta biết trước tương lai không phải là một lợi thế để thay đổi nó. Ngược lại, chính kiến thức đó đã trở thành một phần của vòng lặp. Hành động giả ngu của tớ bây giờ không còn là một lựa chọn, mà nó là một mắt xích nhân quả cần thiết để dẫn đến cái tương lai mà tớ đã thấy. Tớ không phải đang đi tắt, mà tớ đang đi trên con đường duy nhất đã được định sẵn. Vậy ra, việc cậu biết trước tương lai chính là nguyên nhân khiến cậu phải hành động như hiện tại để tương lai đó xảy ra. Thật không thể tin nổi. Bất ngờ chưa bà già? Nhưng Nobita à, tớ vẫn thắc mắc cậu thật sự thông minh đến mức không cần học gì cũng biết như vậy ư? Vì tớ có thấy cậu học bài bao giờ đâu. Suốt ngày chỉ có ngủ, đi chơi, ăn điểm không. Chứ cậu nghĩ tại sao ban ngày tớ lại ngủ nhiều như vậy hả? Lúc cậu ngủ là lúc tớ cày hết ga hết số đấy cậu bạn mèo máy thân mến à. Ôi trời ơi, hóa ra là vậy. Hèn gì ban ngày lúc nào cậu cũng ngủ, mà còn ngủ cực nhanh. Thức khuya hại sức lắm. Tớ sẽ cố gắng đẩy nhanh việc học trước, rồi từ từ điều chỉnh lại để không hại sức khỏe. Thôi bây giờ phải đi ngủ thôi. Ngày mai có việc quan trọng tớ phải chú ý. Việc gì thế? Nghĩ cách khoanh sai bài kiểm tra ngày mai. Nghe thầy giáo nói đề khó lắm, nên là phải cẩn thận. Chứ không mà đúng hết thì cũng mệt. Hóa ra được điểm kém cũng khó và đòi hỏi nhiều công sức đến vậy ha.